trên sân Craven Cottage, Manchester United, như mọi khi, đã nắm gọn cả trận đấu trong lòng bàn tay. Paul Pogba, người mà cách đó không lâu đã bị sỉ nhục là một con virus truyền bệnh và sẽ không bao giờ được đeo lại chiếc băng đội trưởng của Manchester United một lần nào nữa, đã thi đấu ở tuyến giữa hay đến mức Fulham chỉ như một món đồ chơi của anh. Bên cánh trái, Anthony Martial, cầu thủ mà cách đây không lâu vẫn còn lạc lõng tại Old Trafford và mang tâm lý bất mãn đến mức quyết định không thèm ký tiếp hợp đồng với Man United, liên tục đe dọa hàng phòng ngự đối phương. Ngay phía sau cầu thủ người Pháp, Luxa, người đã bị chỉ trích nhiều đến mức không đếm được bởi vị huấn luyện viên cũ, Jose Mourinho, một lần nữa tái hiện lại hình ảnh của một trong những hậu vệ cánh xuất sắc nhất nước Anh. Những thay đổi hiện ra quá rõ ràng. Một Manchester United hoàn toàn chìm trong sự ảm đạm, vô vọng trong giai đoạn đầu của mùa giải tìm lại được niềm vui và sự tự tin, thể hiện rõ nhất qua hình ảnh của Paul Pogba. Có thể nói, tất cả các cầu thủ trong đội đều đã chơi hết mình, với phong độ và đẳng cấp cao nhất của họ. Hiện tại, nửa đỏ thành Manchester đang đứng ở vị trí thứ 4 trên bảng xếp hạng Premier League, đủ điều kiện để tiếp tục tham dự UEFA Champions League mùa giải năm sau, một mục tiêu mà cách đây không lâu vẫn bị xem là bất khả thi, giờ đây dần nằm trong tầm tay. 2. Trên khán đài trong trận đấu ngày hôm ấy, còn những câu chuyện rất đáng để lưu ý. Adam Glazer, một trong các chủ sở hữu của đội bóng thành Manchester, đã hiện diện ở khu vực dành cho các thành viên của ban lãnh đạo. Cùng có mặt ở đó, chính là Jim Sobaken, người đại diện của vị huấn luyện viên tạm quyền đã tạo nên cuộc lột xác của Man United, ông Gunnar Solskjaer. Sobaken và Glazer đã nói chuyện với nhau trong suốt quãng thời gian trận đấu diễn ra, và đồng thời, chính Solskjaer và Glazer cũng đã gặp riêng nhau sau khi trận đấu kết thúc. Đã có những tin đồn về tương lai của chiếc ghế huấn luyện viên trưởng ở Manchester United xuất hiện, ban đầu chỉ là rải rác, nhưng càng lúc càng xuất hiện nhiều, và được đưa ra bàn luận như thể chúng đã thành sự thật. Đầu tiên là về việc Solskjaer sẽ không được bổ nhiệm trở thành huấn luyện viên chính thức của Man United, sau đó là chuyện Man United đang khao khát trèo kéo được Pochettino của Tottenham về sân Old Trafford trong mùa hè năm nay. Và cuối cùng là tin đồn về chuyện quyết định bổ nhiệm Solskjaer vào chiếc ghế huấn luyện viên chính thức đã được đưa ra. Hình ảnh Glazer và Sobaken trò chuyện cùng nhau, cũng như việc Solskjaer thừa nhận rằng ông đã có một cuộc thảo luận với các chủ sở hữu, đã khiến cho mọi người tin chắc rằng mọi chuyện đã được sắp xếp hoàn tất. Ít ai nghĩ rằng sự kết thúc của chuỗi 11 trận bất bại mà Solskjaer đã tạo ra tại Manchester United sau trận thua trước PSG tại đấu trường Champions League vào thứ Ba sẽ mở ra bất cứ sự thay đổi nào. Suy cho cùng thì trong vài tuần qua, vị chiến lược gia quốc tịch Na Uy chính là người đã xua bức màn đen tối, ảm đạm của triều đại Jose Mourinho, đồng thời mang Manchester United trở lại với hình ảnh mà người ta kỳ vọng được nhìn thấy ở họ. Trong khi Jose Mourinho có thói quen chỉ trích thẳng từng các cầu thủ ngay trước công chúng, thì Solskjaer quan tâm đến việc ca ngợi từng người trong số họ sau mỗi chiến thắng. Đó chính là thứ khiến người ta ấn tượng nhất trong những ngày tháng mà ông ngồi vào chiếc ghế nóng tại Old Trafford. Ngoài ra, trong khi Mourinho luôn cao có và thích đưa ra những lời công kích, chế nhạo trong các cuộc họp báo, thì Solskjaer lại mang hình ảnh của một quý ông tuyệt vời, tốt bụng, hài hước và đem đến một bầu không khí dễ chịu. Trong khi Mourinho không ngừng phàn nàn về chiến lược trên thị trường chuyển nhượng của Man United, cũng như mang vấn đề này ra để so sánh với các đối thủ tại Premier League và cho rằng nguồn lực của đội bóng không thể cạnh tranh được với họ, thì Solskjaer lại làm việc một cách say sưa, tận tâm và đầy đam mê với những cầu thủ mà ông đang dẫn dắt, những người được ông đánh giá là xuất sắc nhất thế giới.
Trong khi mối quan hệ của Mourinho với nhiều ngôi sao trong đội đã trở nên tệ hại đến mức ông phải nhờ Kieran Mkhitaryan, một thành viên trong ban huấn luyện, truyền đạt những thông điệp của mình đến với họ, thì Solskjaer, một cựu tiền đạo từng khoác áo chính Man United, lại có thể thoải mái đưa ra lời khuyên cho các tiền đạo trong đội về việc họ nên di chuyển như thế nào hay dứt điểm ra sao. Ngay cả đối với ban lãnh đạo, sự tự tin và niềm vui mà Solskjaer đã khôi phục được ở các cầu thủ đã khiến họ không thể cưỡng lại sức hút của ông. Điều đó đã được thể hiện rõ qua phát biểu của Ed Woodward, phó chủ tịch của Manchester United, và đồng thời là nhân vật sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về việc ai sẽ là người ngồi vào chiếc ghế huấn luyện viên trưởng chính thức của đội bóng này. Trong tuần qua, theo ông Solskjaer đã tạo những ra tác động tích cực đến toàn câu lạc bộ. Ai cũng đồng ý rằng công việc này hoàn toàn phù hợp với Solskjaer. Ông đã đập tan mọi sự nghi ngờ, cũng như hoàn toàn bác bỏ luận điểm của Mourinho về việc các cầu thủ hiện tại trong đội hình Man United không đạt đủ chất lượng. Ông đã chứng minh rằng huấn luyện viên mới là vấn đề, chứ không phải các cầu thủ. 3. Dù rằng Mourinho là người có lỗi, nhưng sẽ thực sự không công bằng khi đẩy hết trách nhiệm lên đầu ông. Ông chỉ đơn giản là một triệu chứng trong căn bệnh mà Man United đang trải qua, và việc Solskjaer quay về sân Old Trafford chỉ là một phần trong quá trình chữa trị, chứ không phải là liều thuốc giúp Man United hoàn toàn bình phục. Mùa hè năm ngoái, rốt cuộc Manchester United cũng phải chấp nhận xu hướng của thế giới hiện đại và quyết định tìm kiếm một giám đốc kỹ thuật, một người đảm nhận vai trò như của Sir Keith Richardson tại Manchester City và Michael Edwards tại Liverpool. Mourinho không đồng tình với chuyện này, nhưng Ed Woodward đã có quyết định của riêng mình. Tuy nhiên, vị phó chủ tịch của đội bóng không muốn vội vàng. Đầu mùa giải năm nay, khi có nhiều nguồn tin về một ứng viên tiềm năng cho vị trí này, người đó đã liên lạc với Woodward để khẳng định rằng mình không phải là nguồn tin. Woodward không hề bối rối, nói rằng ông chưa nghĩ đến vấn đề này. Cho đến khoảng thời gian gần đây, ý tưởng này phần lớn vẫn còn đang ở trong giai đoạn lên kế hoạch. Man United đã nói chuyện với ít nhất một công ty săn đầu người, cũng như các chuyên gia về tuyển dụng thể thao. Ngoài ra, có thể họ còn đang khởi chạy cả một quy trình để xác định các ứng cử viên thích hợp. Man United tỏ ra rất thận trọng trong các cuộc họp của ban lãnh đạo, họ đặt ra nhiều câu hỏi hơn là vội vàng đưa ra câu trả lời. Vẫn chưa thể có được kết luận cụ thể là họ đang tìm kiếm một chuyên gia về thị trường chuyển nhượng, một người đảm nhận nhiệm vụ giám sát toàn bộ các hoạt động về bóng đá của câu lạc bộ, hay thậm chí là mang về nhiều hơn một chức vụ. Ngoài ra, họ vẫn chưa thể đưa ra quyết định về việc liệu sẽ mang về một nhân vật ở bên ngoài, bổ nhiệm chính một cái tên trong nội bộ hay mời về một cầu thủ cũ của đội bóng. Điều đó chẳng hơn gì ngoài một động thái xoa dịu, với sự thật rằng câu lạc bộ vẫn chưa xác định được rõ vị trí này. Họ vẫn chưa định danh được vị trí này, hay nhiệm vụ của người được giao trọng trách. Trong cuộc họp với các nhà đầu tư vào hôm thứ Năm, Woodward đã phát biểu: "Chúng tôi vẫn đang theo dõi vị trí đó và tìm ra cách để khiến nó trở nên chắc chắn hơn, đó là điều chúng tôi đang làm", ông nói. Sự thiếu rõ ràng này thực sự không tốt chút nào. Nhiều cái tên đã được đồn đoán là sẽ đảm nhận vị trí đó như Andrea Beta của Atletico Madrid, Monchi của AS Roma, Fabio Paratici của Juventus hay cựu thủ môn của chính Man United, Edwin van der Sar, người hiện tại đang làm việc ở Ajax. Họ đều nhận thấy được những lợi ích từ công việc ở Old Trafford. Tuy nhiên, chừng nào ban lãnh đạo đội bóng còn chưa có một định hướng cụ thể, cũng như phân chia nhiệm vụ rõ ràng, thì chừng đó họ sẽ vẫn còn lưỡng lự trong việc đưa ra quyết định, theo một số chuyên gia trong nghề tuyển trạch thể thao nhận định. United đã bị lún sâu vào một vũng lầy tưởng như không lối thoát kể từ khi Sir Alex Ferguson từ giã sự nghiệp huấn luyện, cũng chính bởi sự thiếu tầm nhìn và không thể đề ra mục tiêu rõ ràng này.
Đó chính là nguyên nhân dẫn đến cuộc tình dang dở kết thúc trong thất bại với 3 đời huấn luyện viên chỉ trong vòng vài năm. Những năm tháng ảm đạm, tăm tối dưới sự dẫn dắt của những người đàn ông đã không thể hoặc không muốn nắm bắt, thấu hiểu bản sắc của đội bóng, cũng như lãng phí cả núi tiền cho một đội hình không hề có sự cân bằng. Đó không phải là chuyện mà Solskjaer có thể giải quyết, cũng không phải là chuyện mà Man United mang ông về để giải quyết. Nhưng những thành công mà ông đã đem đến cho tới hiện tại cũng không nên là thứ mà họ nên mang ra để che đậy những vấn đề đó một lần nữa, để rồi tiếp tục cố chấp với cái niềm tin đầy tai hại rằng chỉ cần mang về một người đàn ông tuyệt vời để dẫn dắt đội bóng, mọi vấn đề sẽ được giải quyết. Niềm vui và sự tự tin chỉ có thể đưa bọn họ đi xa đến một mức độ nhất định. Các cầu thủ hiểu rõ họ đang đi đâu và đích đến cần đạt được là gì. Họ sẽ không thể đến được cái đích đó cho đến khi câu lạc bộ cũng sẵn sàng tiến lên.